Trong thế giới anime manga, có những kỹ thuật xuất hiện như một minh chứng cho sự áp đảo tuyệt đối, thứ cho phép một nhân vật không chỉ chiến đấu mà còn kiểm soát toàn bộ chiến trường. Nếu bạn từng say mê Domain Expansion trong Jujutsu Kaisen, nơi một chú thuật sư tạo ra không gian riêng với luật lệ của chính mình, hay N trong Hunter x Hunter, nơi những cao thủ nen cảm nhận mọi thứ trong phạm vi hàng trăm mét, thì Mana Zone trong Black Clover chính là khái niệm tương tự, một thứ kỹ thuật hoàn toàn không dành cho kẻ yếu. Mana Zone, một kỹ năng đỉnh cao cho phép pháp sư kiểm soát dòng chảy mana trong một khu vực rộng lớn quanh họ. Với năng lực này, họ có thể tập trung năng lượng mana thuật ở mức tối đa, triển khai và sử dụng nhiều loại phép thuật hơn gấp bội so với thông thường. Tùy vào ma pháp của người sử dụng và phong cách chiến đấu của họ, Mana Zone có thể được thi triển theo nhiều cách khác nhau. Tuy nhiên là có thể tóm gọn Mana Zone trong Black Clover trong hai dạng chính dễ nhận biết nhất. Mana Zone dạng tấn công. Khi thi triển, ma pháp sư mở rộng phạm vi ma pháp của mình ra xung quanh, bao phủ cả bản thân lẫn kẻ thù. Lúc này Mana Zone biến toàn bộ khu vực bao phủ thành chiến trường. Ma pháp khi phát động không chỉ mạnh hơn mà còn có thể gia tăng về kích thước, số lượng và gây hiệu ứng lan tỏa khắp khu vực. Pháp sư có thể tung đòn từ mọi phía trước, sau, bên trái hay bên phải, khiến kẻ địch không kịp trở tay. Họ có thể tạo ra các đòn tấn công ngay tại vị trí mục tiêu, làm gián đoạn phép thuật của địch bằng cách phản công ngay khi chúng tung chiêu, hoặc đánh úp từ phía sau để kết liễu một cách nhanh gọn. Vùng phép thuật này thường lấy người thi triển làm trung tâm, giúp tăng tính linh hoạt trong tấn công và truy đuổi mục tiêu, hoặc được bọc bằng kết giới phép thuật, khiến kẻ địch không thể chạy thoát ra ngoài. Tiếp theo, đó là Mana Zone dạng phòng thủ. Khi thi triển, ma pháp sư tạo ra một vùng ma pháp dày đặc xung quanh bản thân, có phạm vi nhỏ hơn và mật độ ma pháp dày hơn dạng tấn công. Lúc này, Mana Zone cũng là một lớp khiên vô hình nhưng cực kỳ lợi hại, giúp pháp sư cảm nhận được những biến động mana dù là nhỏ nhất, tăng tốc độ phản ứng, cường hóa lớp mana skin bọc quanh cơ thể họ và gia tăng hiệu quả cho các phép bổ trợ khác. Nhờ vậy, họ có thể nhanh chóng né tránh, đỡ đòn, thậm chí là lơ lửng giữa không trung để giành lợi thế chiến thuật. Đặc biệt, khi bị vây hãm bởi ma thuật của kẻ địch, ma pháp sư có thể kích hoạt Mana Zone để tạo nên một vùng mana dày đặc, như một pháo đài vô hình, bảo vệ chính mình và cả đồng đội khỏi nguy hiểm đang rình rập. Vì là một kỹ thuật cấp cao, nên những người có thể sử dụng nó chỉ có những ma pháp sư vô cùng mạnh, sở hữu loại ma thuật đặc biệt và có thể điều khiển ma thuật như hơi thở. Có thể kể đến như ma pháp vương Julius, nữ hoàng sư tử Mereoleona, đoàn trưởng hắc bộc nghiêu Yami Sukehiro, về sau có Yuno và một vài pháp sư mạnh mẽ khác. Tính chất ma pháp của người thi triển càng đặc biệt thì Mana Zone của họ càng khó lường, gây vô số khó khăn cho kẻ thù mỗi khi phải đối mặt với nó. Vậy còn chần chừ gì nữa? Hãy cùng tôi tổng hợp những pháp sư sở hữu Mana Zone bá đạo đã từng xuất hiện trong Black Clover nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu với Lemuel Silvermalion Clover, ma pháp vương đầu tiên và cũng là người đầu tiên điều khiển quang ma pháp. Cũng giống như Yuno, Lemuel sở hữu một cuốn sách ma thuật cỏ 4 lá, biểu tượng cho vận mệnh được ưu ái bởi ma pháp. Về Mana Zone, kỹ thuật của ông có tên gọi là Lamp of Avior Gloria, nhưng sức mạnh toàn diện của nó thì vẫn còn là một bí ẩn. Chúng ta chỉ biết rằng khi kích hoạt Mana Zone này, Lemuel có thể tăng tốc đến mức thần tốc, khiến ngay cả ác ma Zagreus cũng bị áp đảo. Tuy nhiên, ngay cả khi đang trong trạng thái Mana Zone, Zagreus vẫn có thể chém đứt một cánh tay của ông, cho thấy dù Mana Zone này có mạnh đến đâu, Lemuel vẫn không phải bất khả chiến bại. Lamp of Avior Gloria có vẻ thiên về tăng cường tốc độ, sức mạnh thể chất và nâng cao khả năng thi triển ma pháp diện rộng. Ông cũng đã triệu hồi ra thanh kiếm ánh sáng xuyên thủng bụng Zagreus. Nhưng vì ông từng có thể làm điều đó mà không cần mở Mana Zone, nên đây không phải là tác dụng của trạng thái này. Tuy nhiên có thể thấy với Lamp of Avior Gloria, Lemuel có thể triệu hồi nhiều thanh kiếm với kích thước và sức công phá lớn khi phát nổ. Ngoài ra, trong trận chiến với ác quỷ đầu tiên, Lemuel cũng có thể dùng dây ánh sáng để bắt trói, một kỹ năng với tầm hoạt động rất rộng, đủ để giữ cho một con quỷ khổng lồ bất động. Tóm lại, Mana Zone của Lemuel mặc dù chưa được thể hiện tất cả những khả năng của nó do sự thiếu hụt ma lực sau khi tái sinh. Tuy nhiên chỉ dựa vào một vài kỹ thuật kể trên, có thể thấy Lamp of Avior Gloria là một Mana Zone rất mạnh và là nền móng cho khái niệm Mana Zone tại Vương quốc Clover sau này. Ludic Sanctuary. Đây có thể được coi là Mana Zone yếu nhất trong danh sách, mặc dù được sử dụng bởi một pháp sư tinh linh có khế ước với Undine, linh hồn của nguyên tố nước. Cụ thể, khi được thi triển, Ludic Sanctuary đẩy kẻ địch lên không trung và nhốt hắn trong một bể nước khổng lồ, được phong ấn bởi ma thuật cổ ngữ. Kẻ bị nhốt trong Ludic Sanctuary sẽ bị giảm hiệu quả sử dụng ma pháp và hạn chế di chuyển khi bị nhấn chìm bởi nước. Đồng thời đồng minh với những thuộc tính ma pháp tương thích sẽ được bảo hộ và gia tăng khả năng chiến đấu. Có thể nói đây là một kỹ năng thuần hỗ trợ. Tuy nhiên, lý do tôi đánh giá Mana Zone này yếu, thứ nhất là do gần như không có tác dụng trong tấn công.
Đúng là có hạn chế ma lực của đối thủ thật đấy, nhưng lại không quá nhiều. Gặp một kẻ có sức mạnh áp đảo như Megicula thì là gần như không có tác dụng gì cả. Thứ hai, đó là búp cho đồng minh cũng khá hạn chế, gần như chỉ hỗ trợ đối với đồng minh sử dụng thủy ma pháp, còn những loại khác thì không có gì cả, có khi không biết bơi còn ngủm trong này luôn đấy chứ. Mana Zone này yếu như vậy có lẽ một phần là do tính cách hiền hòa, tốt bụng của Lolopechka. Thôi thì cũng không trách gì được. Tuy nhiên Mana Zone của nữ hoàng Hớt có thể bao phủ toàn bộ vương quốc Hớt thì triển kết giới quanh đất nước liên tục. Nhìn qua ta có thể thấy dù thiên về hỗ trợ, nhưng sức mạnh của cô cũng rất đỉnh, vì lúc Julius thi triển có một ma pháp trên khắp đất nước đã cạn hết ma lực. Teresa Rapio hiện đang là người bảo hộ cho những đứa trẻ mồ côi tại nhà thờ, nơi ở của Mary, em gái của Gosh. Nhưng đừng để chiếc áo tu hành đánh lừa bạn. Trong thời Hoàng Kim, bà là một cựu đoàn viên kỳ cựu của Hồng Liên Sư Vương và cũng từng là người chỉ dạy và dẫn dắt cả Fuego Leon lẫn Mereo Leona, hai trong số những pháp sư hỏa hệ mạnh nhất của vương quốc Clover. Trong quá khứ, chứng kiến những đứa trẻ ngã xuống giữa chiến trường ma pháp đã khiến Teresa từ bỏ vinh quang của đoàn Hồng Sư Tử. Bà chọn khoác áo tu sĩ, đem trái tim bừng cháy chuyển hóa thành ánh sáng bảo hộ. Dù đã 65 tuổi và không còn sung mãn như xưa, Teresa vẫn thi triển được nhiều kỹ thuật mạnh mẽ và độ chính xác cao, khiến kẻ thù gặp phải không ít khó khăn khi đối đầu. Với tính cách luôn bao bọc và bảo vệ kẻ yếu của mình, Mana Zone của Teresa không mạnh về mặt tấn công mà thiên về phòng thủ, hỗ trợ và hồi phục. Khi ở trong vùng mana của mình, Teresa có khả năng tạo ra những vụ nổ ngay trong đòn tấn công của kẻ địch, khiến chúng bị ngăn cản trước khi kịp chạm tới đồng đội. Với những đòn tấn công nhỏ thì chỉ cần những vụ nổ nhỏ, còn nếu chiêu cần phá có kích thước lớn hơn thì ngọn lửa cũng được nâng cấp, tạo thành Hoàng Viêm Thập Tự Giá. Chiêu thức đã làm tan chảy con kỳ nhông của Sally. Khả năng phân phối mana linh hoạt này thể hiện rõ kinh nghiệm và kỹ năng của bà đã được mài giũa qua rất nhiều trận chiến. Vì thế nên cho dù lượng mana bà sở hữu không quá dồi dào, Teresa vẫn có thể thi triển được nhiều chiêu thức khác nhau với mana zone của mình. Có thể kể đến như Đạo Đăng Báo, triệu hồi một con báo lửa dẫn đường, hay Thánh Đăng, một chiêu thức phục hồi diện rộng với ngọn lửa ấm. Có thể nói mana zone của Sir Teresa không quá mạnh, nhưng nó rất phù hợp với vai trò hỗ trợ đa dụng và chiến đấu trong những trận đánh dài hơi. Langris Valde, cựu đội phó của Kim Sắc Nhật Xuất, pháp sư duy nhất có thể sử dụng ma pháp không gian trong tấn công, là người tiếp theo có mặt trong danh sách này. Bằng cách điều khiển các quả cầu không gian với khả năng xóa đi bất cứ thứ gì mà nó chạm vào, chiêu thức này gần như không thể ngăn cản một cách dễ dàng cho tới khi phải đối đầu với Xenon, kẻ có thể đóng hộp các khối cầu này và ngăn chúng di chuyển. Để câu giờ cho đòn quyết định của Yuno, Langris đã thức tỉnh và sử dụng được Mana Zone. Ngay khi thi triển, vùng mana của cậu có hình dạng của một khối cầu nhỏ và chỉ tập trung mana xung quanh cơ thể. Bất kỳ vật thể hay đòn tấn công nào bước vào khu vực này sẽ bị tan biến, một rào chắn bất khả xâm phạm. Tất nhiên với khả năng phòng thủ tuyệt đối này, lượng mana cần tiêu tốn cũng vô cùng lớn, vì thế Langris chỉ có thể duy trì trong vài phút, sau đó rào chắn sẽ yếu đi và đòn tấn công của đối phương bắt đầu có thể xuyên qua. Dù sao thì tôi cũng đánh giá đây là một mana zone mạnh và cực kỳ có tiềm năng nếu Langris có thời gian để cải thiện nâng cao các kỹ năng của mình. World and Church được sử dụng bởi Edward Avalanche, quốc vương thứ 20 của vương quốc Clover. Khi thi triển, Edward triệu hồi một nhà thờ băng làm trung tâm, từ đó đẩy nhiệt độ xuống dưới 0 độ và lan rộng tầm ảnh hưởng ra xung quanh. Tất cả chiêu thức và chính cơ thể của những kẻ địch trong tầm đều sẽ bị đóng băng dần dần đến bất động. Khi đó Edward còn có thể tung ra các đòn tấn công mạnh hơn và với tốc độ đóng băng cao hơn so với thông thường. Khắc phục được phần nào nhược điểm về tốc độ siêu chậm của những chiêu thức băng thông thường. Đồng thời khả năng làm lạnh cũng được tăng cường, nên mặc dù phải chiến đấu cạnh vùng núi lửa, Edward cũng dễ dàng đóng băng dung nham và biến nơi này thành lãnh địa của mình. Ngoài ra còn cho phép ông ta gọi ra một quái vật băng khổng lồ với đôi cánh và cái đầu lớn có biểu tượng thập giá. Đòn tấn công chính của nó là đòn phun tia đóng băng với khả năng đóng băng nhanh hơn so với các chiêu thức đóng băng thông thường. Có thể ngăn cản và đóng băng Hải Long Hống, một chiêu thức có sức mạnh và lực xoáy vô cùng lớn. Là một kỹ năng dạng tấn công, có vùng kiểm soát rộng và khả năng cân tim cao. Có thể nói đây là chiêu thức mạnh nhất của băng ma pháp trong cả bộ truyện rồi đi nhỉ. Dark Prison Hunting Ground là mana zone của Nack, phó đội trưởng Hắc Bộc Nghiêu. Dạng mana zone này hoạt động khá giống với những mana zone khác. Về cơ bản, nó là việc Nack lan rộng bóng tối của mình ra xa nhất có thể thông qua bóng tối ma pháp kết hợp với mana zone. Và khi bóng tối lan rộng đến đâu, phạm vi của mana zone lan tới đó, tầm hoạt động của Nack cũng tăng lên tương ứng. Tuy nhiên, thay vì tập trung vào làm suy yếu ma pháp của đối thủ hoặc gia tăng ma pháp của bản thân, Dark Prison Hunting Ground lại có một công dụng hoàn toàn khác. Thứ khiến mana zone này đặc biệt chính là mục tiêu của nó, cắt đứt toàn bộ ánh sáng. Khi ở trong khu vực này, Nack có thể ẩn mình hoàn toàn trong bóng tối
Ngoài ra Nac có thể dịch chuyển tức thời trong các bóng tối, nghĩa là bên trong phạm vi mana zone này, anh ta có thể xuất hiện ở bất kỳ đâu. Cùng với đó, Nac có thể hợp thể với Gimodelo. Anh có thể triệu hồi ra các phân thân kết hợp với cơ thể thật để tấn công từ mọi hướng, không để đối thủ kịp phản ứng. Trên lý thuyết, điều này tương đồng với cơ chế hoạt động của một mana zone, cho phép người dùng tấn công từ mọi phía, miễn là mục tiêu nằm trong phạm vi của mana zone. Nhưng điều khiến Nac vượt xa một mana zone thông thường là: 1. Anh ta biến mất hoàn toàn trong bóng tối, tạo ra yếu tố bất ngờ tuyệt đối. 2. Khi ẩn mình trong bóng tối, mọi dấu vết của Ki từ Nac cũng bị xóa sạch. Và chúng ta đều biết, trong thế giới Black Clover, khí hay Ki và ma pháp là hai hệ thống hoàn toàn khác biệt. Ví dụ, Asta không thể cảm nhận được ma lực bởi vì cậu ta không có ma lực, nhưng cậu vẫn cảm nhận được khí, vì khí có bản chất là sự hiện diện chứ không phải lượng ma lực. Điều này làm cho kỹ năng này trở nên cực kỳ nguy hiểm, bởi khi rơi vào Dark Prison Hunting Ground, kẻ thù có thể bị tấn công từ bất kỳ hướng nào và sẽ không cảm nhận được điều đó. Càng có nhiều bóng tối, ma pháp bóng tối của Nac càng trở nên mạnh mẽ. Nhưng mà nói đến hắc ma pháp thì không thể không nhắc tới nhân vật này được. Đó là Yami Sukehiro. Là một người cực kỳ linh hoạt trong chiến đấu, Yami hiện sở hữu 5 kỹ năng với mana zone. Đầu tiên là kỹ năng được Yami sử dụng nhiều nhất, Hắc Nguyệt, Black Moon, hay còn gọi là hố đen. Khi thi triển Black Moon, Yami trước tiên tạo ra một vùng mana zone có kích thước nhỏ, rồi triệu hồi một mặt trăng đen lơ lửng ở phía trên phạm vi mana zone đó. Black Moon có thể di chuyển tự do trong vùng mana zone và nó kết nối trực tiếp với ma lực do Yami kiểm soát. Black Moon khuếch đại khả năng hấp thụ của bóng tối ma pháp, giúp hấp thụ và triệt tiêu các đòn tấn công ma pháp của đối thủ. Điểm đặc biệt ở Black Moon nằm ở việc không chỉ triệt tiêu ma pháp của đối thủ, bỏ qua các hiệu ứng bất lợi, mà nó còn không làm ảnh hưởng đến các chiêu thức của đồng minh, nên đồng đội của Yami có thể tấn công thoải mái mà không lo bị phản đòn. Nhưng phạm vi nhỏ và Yami di chuyển nhiều nên chẳng mấy khi nó được sử dụng với mục đích hỗ trợ cả. Chắc là chỉ trừ trường hợp với bà cô khó tính này thôi. Cơ hội tốt để xích lại gần nhau đấy chứ. Hiểu đơn giản thì là ma pháp triệt tiêu toàn bộ ma pháp đi vào lãnh thổ hoạt động của nó. Hố đen này cũng khá giống với triệt ma pháp của Asta, nhưng cách thức hoạt động thì khác nhau, vì Asta là triệt hẳn ma pháp, còn hố đen của Yami thì triệt theo kiểu nuốt chửng ma pháp. Chỉ cần Yami đứng trong vùng mana zone của mình, đối phương sẽ không dễ dàng trong việc tấn công từ bên ngoài. Điển hình nhất là xóa bỏ đòn trọng lực từ xa của Dante trong lần đầu gặp gỡ, khiến hắn phải chuyển qua tiếp cận đánh cận chiến. Phong cách chiến đấu chính của Yami đó là sử dụng Black Moon kết hợp với kiếm thuật mạnh mẽ của mình, hạn chế tối đa khuyết điểm về tốc độ chậm chạp của ma pháp bóng tối, giúp Yami cực kỳ linh hoạt trong những trận đấu tay đôi. Không chỉ dừng lại ở khả năng phòng thủ, Black Moon còn có thể dùng cho mục đích tấn công trực diện. Giữ nguyên Black Moon, Yami nén mana zone lại, tập trung vào một cánh tay và thanh kiếm rồi phóng ra một cú đâm. Sức mạnh bóng tối có khả năng triệt tiêu các ma pháp khác được xuất ra với tốc độ cao, khiến đối phương không thể ngăn chặn được. Đòn này được Yami gọi là Death Thrust. Chiêu này mạnh tới mức có thể thổi bay toàn bộ phần ngực của Dante chỉ trong một đòn. Dante không chết là vì hắn có khả năng hồi phục phi thường nhờ ác quỷ Lucifer. Nếu còn là người thường, chắc chắn tan xác sau đòn này. Kỹ năng tiếp theo cũng sử dụng nền tảng của Black Moon, Hắc kiếm phá ảnh, Dark Cloak EI Slash. Yami bao phủ thanh kiếm của mình bằng Black Moon rồi mở rộng phạm vi của mana zone. Mặc dù vùng mana có thể nhìn thấy ban đầu không thay đổi về kích thước, có lẽ để đánh lạc hướng, nhưng ta có thể thấy Black Moon bay lên cao hơn và rời khỏi đó, chứng tỏ có thể một lớp mana khác được tạo ra bên ngoài. Lúc này sức mạnh của ma pháp bóng tối được tập trung mạnh hơn trong thanh kiếm, cùng với tốc độ gia tăng đáng kể trong mana zone. Yami có thể tung ra một nhát chém trong nháy mắt ngay khi đối phương vào tầm. Với kỹ thuật này, Yami từng tấn công bất ngờ và chém rách cơ thể Dante ngay cả khi hắn đã thức tỉnh 50-80% sức mạnh quỷ. Tuy nhiên đòn này tập trung chủ yếu vào tốc độ chém và di chuyển, không cần vận chiêu lâu nên không được mạnh như Death Thrust. Tuy nhiên, đỉnh cao thực sự trong hệ mana zone của Yami là Hắc kiếm chém xuyên không gian, Dimension Slash Equinox. Đây là phiên bản nâng cấp của chiêu Dimension Slash. Chiêu thức vốn đã có khả năng chém xuyên không gian, từng xé rách cả chiều không gian giấc mơ, vốn là một không gian khác biệt hoàn toàn. Trái ngược với các kỹ thuật khác, chỉ cần giữ mana zone ở tầm trung, Dimension Slash là nhát chém được sử dụng sau khi Yami mở rộng phạm vi mana hết cỡ, rồi chém đôi không gian đó. Vì vậy, nó có thời gian niệm khá lâu và tiêu tốn rất nhiều ma thuật. Đổi lại với một nhát chém có thể xuyên qua chiều không gian, thì tất nhiên chẳng thứ gì trong thế giới thực cản được, ngay cả với khả năng phòng thủ cực mạnh của các ác quỷ. Ở dạng Equinox, Yami kích hoạt mana zone trước khi chém, giúp gia tăng tầm với lẫn sức mạnh của nhát chém đến mức ông có thể tấn công Zagreus từ khoảng cách hàng trăm mét. Nói về Yami nhiều đó là đủ. Cùng đến với một nhân vật khác cũng có nhiều kỹ thuật mana zone không kém gì Yami.
và là người đầu tiên sử dụng Mana Zone trong bộ truyện. Cô được xem như người sử dụng Mana Zone đỉnh nhất. Mana Zone của Mereoleona cũng tương tự như của Yami là ở điểm là nó bao gồm nhiều kỹ thuật khác nhau nhưng đều phát triển từ một chuỗi kỹ năng nền tảng giống nhau. Do đó, Mereoleona hiện sở hữu 3 biến thể Mana Zone. Chiêu đầu tiên trong bộ kỹ năng Mana Zone của Mereoleona chính là Calidus Brachium Barrage. Kỹ thuật này dựa trên đặc tính cơ bản của Mana Zone, đó là cho phép tung đòn tấn công từ mọi hướng trong phạm vi kiểm soát mana. Mereoleona mở rộng Mana Zone, bao trùm toàn bộ kẻ địch, rồi kiểm soát tất cả mana trong khu vực. Sau đó bắt đầu nã liên hoàn các cột lửa cực nóng từ mọi hướng về đối thủ. Đòn đánh tới tấp như một cơn mưa lửa, khiến không thể né, không thể đỡ, bởi vì bạn chỉ có thể phòng thủ một hướng cùng lúc, còn chị đại thì tấn công từ 4 phương 8 hướng. Biến thể thứ hai là Purgatory. Khi thi triển, Mereoleona phóng ra một lượng lớn ma thuật từ cơ thể và rút cạn mana xung quanh, thiêu đốt một khu vực rộng lớn với ngọn lửa xanh cùng với những kẻ đứng trong đó, rồi cuối cùng nén lại, gây ra một vụ nổ với nhiệt lượng cực lớn. Purgatory cũng đưa ngọn lửa của Mereoleona từ đỏ chuyển sang xanh, tăng nhiệt độ đến mức hủy diệt toàn bộ môi trường xung quanh. Cả giáp sắt được cương hóa bởi phép thuật cũng bị nung chảy trong chớp mắt. Kẻ địch càng ở vị trí gần Mereoleona chính là kẻ phải chịu sát thương lớn nhất. Tuy nhiên chiêu thức này tiêu tốn rất nhiều mana, nên sau khi phát nổ, Mereoleona sẽ dễ bị rơi vào tình thế cạn kiệt, cơ thể chậm đi và khó phòng thủ. Và thế là đến chương 275, Mereoleona bùng nổ với thêm một chiêu thức khác, Calidus Brachium Purgatory Abyss. Đây được cho là dạng chiến đấu mạnh nhất của Mereoleona và cũng là trường hợp duy nhất được gọi là Mana Zone toàn phần. Ngay khi bắt đầu thi triển, Mereoleona tập trung hỏa ma pháp trong cơ thể, khiến cô bốc cháy và trở thành một ngọn lửa đúng nghĩa. Lượng mana tập hợp quá lớn giúp các đòn tấn công của Mereoleona đều phát ra những vụ nổ lớn, thiêu đốt kẻ địch và không cho chúng phản kháng, kết thúc với một đòn lửa diện rộng. Với kỹ năng này, Mereoleona đã hạ gục quái vật cổ đại, còn quái vật được hồi sinh mà trước đây chỉ có ma pháp vương đệ nhất mới đánh bại được. Tiếp theo sau Mereoleona, chúng ta đến với Mana Zone hợp thể duy nhất trong danh sách này, đó chính là Kids Playground. Kids Playground chính là một Mana Zone hợp thể được tạo ra từ sự kết hợp hoàn hảo giữa hắc ma thuật của Yami và ảnh ma thuật của Nacht. Khi thi triển, họ kiến tạo ra một không gian có hình dạng thành phố trong tối với mặt trăng phía đen ở trên và bóng đen bao phủ mặt đất, mang những đặc điểm của cả hai thuộc tính ma pháp. Bóng tối thì tạo ra bóng, rồi bóng lại tạo ra bóng tối. Trong sự hỗ trợ đặc biệt này giúp ma lực của cả Yami và Nacht được gia tăng đáng kể. Không chỉ vậy, còn sinh ra những cái bóng phân thân của cả hai người cùng chiến đấu. Bên trong vùng ảnh ma thuật do Nacht kiểm soát, Yami cũng có thể ẩn thân, xuất hiện và biến mất thông qua các bóng tối hoặc trà trộn vào những cái bóng mà không bị phát hiện bằng cảm nhận ma pháp. Đối thủ sẽ không chỉ phải đối mặt với 2 trong số những pháp sư mạnh nhất Black Clover mà còn phải đối đầu với các bản sao của họ. Chỉ cần đứng trong Mana Zone này, đối phương sẽ gần như không thể dùng được bất kỳ ma pháp nào vì Yami sẽ dùng Black Moon để hút sạch chiêu thức mà bạn tung ra. Điều này có tác dụng với cả Lucifer, mặc dù hắn chỉ bị giảm khả năng sử dụng ma pháp và để Yami đả thương. 2. Có thể bị tấn công bất ngờ từ mọi hướng. Yami và Nacht có thể di chuyển tự do trong các phần bóng của Mana Zone, cho dù các phần bóng đó có tách biệt nhau. Vì thế nên Yami có thể lao ra tấn công từ mặt đất, tòa nhà hoặc nếu bạn chưa quên thì còn có thể từ mặt trăng đen phía trên. Sự cộng hưởng ma pháp thú vị này không chỉ gia tăng sức mạnh cho cả hai người mà còn giúp họ tận dụng tất cả ưu điểm từ cả hai thuộc tính, khiến kẻ thù vô cùng khó lường. Búp mạnh, sát thương gây ra lớn và độ phiền nhiễu cực cao, mặc dù các phân thân có sức mạnh không bằng bản chính. Tuy nhiên, đây vẫn có thể coi là một trong những Mana Zone mạnh nhất của thế giới Black Clover hiện tại. Spirit's Hush Dance. Đây là một kỹ thuật Mana Zone được sử dụng bởi Yuno. Và cũng giống như với Lolopechka, Mana Zone này sử dụng ma pháp tinh linh. Tuy nhiên vì đây là Yuno, một chiến binh thực sự, nên Mana Zone này khác xa so với nữ hoàng nước. Kỹ thuật này bắt đầu như bất kỳ Mana Zone nào khác. Yuno kiểm soát toàn bộ mana xung quanh cậu. Tuy nhiên, bằng cách khai thác sự nhạy bén đến từ tinh linh Sylph, Yuno có thể làm một điều đáng kinh ngạc. Cậu có thể dự đoán và né các đòn tấn công. Ngay cả kỹ thuật Black Moon của Yami cũng cho phép anh ấy dự đoán và né đòn. Trên thực tế, bất kỳ Mana Zone nào cũng nên cho phép làm điều đó. Nhưng Mana Zone của Yuno được tăng cường đến một mức độ mà không Mana Zone nào khác có thể so sánh được, giúp Yuno có thể dễ dàng né tránh dù cho có là chiêu thức từ ma pháp có tốc độ nhanh nhất, đó là ánh sáng. Cùng với đó là ra những chiêu thức diện rộng mạnh với sự kết hợp của tinh linh gió. Về căn bản lúc này, Spirit's Hush Dance không có gì khác biệt so với Mana Zone thông thường, chỉ khi Yuno có trong mình cuốn ma đạo thư thứ hai, cuốn sách mang trong mình tinh vân ma pháp gia truyền của hoàng tộc vương quốc Space. Mana Zone của cậu
mới phát triển lên một tầm cao mới. Với năng lượng của tinh linh gió và 2 cuốn sách phép, Yuno tạo ra một mái vòm với kích thước lớn, bao phủ toàn bộ kinh đô với những ngôi sao xoay tròn xung quanh kết giới. Và đó chính là Mana Zone Never Never Land. Đồng thời, Sylph thổi một chiếc tù và có biểu tượng ngôi sao, triệu hồi các tiên nhỏ bay quanh vùng đất và rải những bụi sao khắp nơi. Bên trong Never Never Land, Yuno và Sylph có thể kiểm soát toàn bộ dòng chảy của ma thuật, giúp pháp thuật của đồng minh mạnh lên và làm suy yếu phép thuật của kẻ địch. Không chỉ vậy, điểm đặc biệt của Mana Zone này nằm ở việc Yuno còn có thể kiểm soát thời gian bên trong lãnh địa. Vì vậy ở trong mái vòm thời gian không hề trôi đi, khiến khái niệm thời gian tại đây bị xóa bỏ. Vì vậy Lucius không thể sử dụng ma thuật của mình để tấn công. Có thể coi Never Never Land là một trong những thiên địch của ma pháp thời gian và trở thành chìa khóa giúp chống lại Lucius trong các trận chiến về sau. Cuối cùng, tua lại một chút. Chúng ta đến với Mana Zone của người mạnh nhất vương quốc, Julius Nova Chrono, ma pháp vương hiện tại trước khi bị kiểm soát và trở thành Lucius. Là người duy nhất từng xuất hiện sử dụng ma pháp thời gian, vì vậy Mana Zone của Julius cũng rất đặc biệt. Khi ông ta kích hoạt Mana Zone, thì bất kỳ câu thần chú nào đi vào khu vực ảnh hưởng sẽ lập tức bị giữ lại trong trạng thái ngưng động trong một quả cầu thời gian. Điều đó có nghĩa là miễn là Julius còn ở trong phạm vi Mana Zone của chính mình, thì không có đòn tấn công nào có thể chạm vào ông ấy. Khác với người khác, chỉ biết đòn tấn công và cần phải né tránh, mọi câu thần chú tấn công Julius đều tự động bị bắt giữ. Bất kỳ kỹ thuật tấn công nào được tung ra về phía ông đều sẽ bị giữ lại và khóa trong dòng thời gian. Và lý do tôi đánh giá kỹ thuật này cao hơn cả Black Moon là vì nó có khả năng phản ứng và bắt giữ ma pháp ánh sáng, loại ma pháp nhanh nhất trong thế giới pháp thuật này. Đồng thời trong vùng mana của mình, Julius có thể nhìn thấy trước tương lai để né tránh và dịch chuyển tự do tấn công bất ngờ từ phía sau với tốc độ gần như ngang với hàng với Lick, thậm chí còn nhanh hơn khi đã triệu hồi sách ma pháp. Và không phải ở quy mô nhỏ, Julius đã có thể bắt giữ toàn bộ ma pháp ánh sáng đang đổ xuống toàn vương quốc chỉ với một lần mở rộng Mana Zone, có thể ngăn chặn mọi thanh kiếm chuẩn bị phá hủy vương quốc của mình chỉ bằng một chiêu duy nhất. Chiêu thức này tiêu tốn đi gần như tất cả thời gian mà Julius tích trữ. Đổi lại, phạm vi của Mana Zone là vô cùng rộng lớn, bao phủ lên cả vương quốc Clover và ngưng động thời gian của tất cả các đòn kiếm. Vì vậy, chỉ cần cướp được càng nhiều thời gian từ đối thủ, phạm vi của nó sẽ càng lớn. Tiếc là chúng ta chỉ thấy Mana Zone này được Julius sử dụng trong bắt giữ và phòng ngự. Nếu dùng để tấn công thì chắc chắn sức tàn phá của nó cũng không thể xem thường được. Và đó chính là hành trình khám phá những Mana Zone bá đạo nhất từng được giới thiệu trong Black Clover. Từ những kỹ thuật mang tính phòng thủ tuyệt đối như Chronostasis Gregoria của Julius, đến sự phối hợp hoàn hảo đầy khó chịu của Kids Playground, cho đến đỉnh cao hiện tại là Never Never Land của Yuno, biểu tượng cho sức mạnh hợp nhất, tốc độ và chiến lược đỉnh cao. Mana Zone không chỉ là một kỹ thuật, nó là thước đo sức mạnh, sự sáng tạo và ý chí của mỗi pháp sư. Càng hiểu rõ về mana, càng gắn bó với nguyên tố của mình, họ càng mở ra những khả năng vượt xa giới hạn thông thường. Và nếu có điều gì chắc chắn thì đó là cuộc chơi sức mạnh trong Black Clover vẫn chưa hề kết thúc. Vậy các bạn nghĩ sao? Mana Zone nào là đỉnh nhất đối với các bạn? Liệu sẽ có nhân vật nào vượt qua Yuno trong tương lai? Hãy cùng nhau đón chờ điều gì sẽ đến tiếp theo nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để cho thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!